nè phơi chiêng phơi lại lực tặng ó và hai cái mà chung đấy cho bye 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 lực bye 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 quá không mày nào bán đấy chiêng là nó phơi giềng sai nó phơi chiêng à sai màu sai đôi tủa linh long đôi chuồn Vậy thì mỗi ngày kiêng nhằm ấy nhằm để tu hậu sĩ cho nó tao ai thấy ta chiến tranh không thấy gì để không xí bài uống mới phải không quá điện
vị trí đó mới nổi. Cho bạn đi coi đâu. Yes, skip ấy. Đấy, đạp quát thì mưa ập xa để bọc quát thư xa chạy nó. Lên game công tờ. Cứ sắp với ghê. Giờ cũng đánh chưa à cái đại không kia rồi. Nó đánh ta lên đằng đi. Đánh đánh rồi. Người đây gì nữa? Người đây nữa mày. Ở bên mới thấy mới cho nó là đi. Anh chưa nó lấy à? Hiệp trong thế này. Cho bye bye, bạn lực đây bye bye mua.
Ê.